mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận có phải là tình yêu không? Kể cả anh ấy có hẹn hò với Đàm Tùng Vận thì cũng chẳng có gì sai. Ngoại hình phản ánh con tim, Hứa Khải vốn tốt bụng, giản dị, anh ấy chỉ xuất thân từ một gia đình bình thường, không phải diễn viên chuyên nghiệp. Đàm Tùng Vận trong sáng như ánh nắng ban mai, diễn xuất chắc tay nhưng lại có bản lĩnh tự lập thực sự. Hứa Khải, dù có hào quang chói lọi, vẫn là một chàng trai tốt bụng, giản dị, bình thường. Giữa những ồn ào của giới giải trí, họ chỉ là những con người bình thường, chăm chỉ. Đừng để những lời đồn thổi làm hoen ố sự trong sáng ấy. Thật sự mà nói, những câu chuyện được ca ngợi trong giới giải trí đôi khi còn khó hiểu hơn cả những bộ phim tình cảm lãng mạn trên truyền hình. Đừng nói là bạn hơi khó hiểu, mối quan hệ giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận rốt cuộc là gì? Họ có cần phải cãi nhau không? Họ chỉ đóng chung một bộ phim thôi mà, chuyện không phức tạp như anh nghĩ đâu. Đừng đổ lỗi cho So Nghia, cô gái này trong sáng và ngây thơ, đừng buộc tội cô ấy bất cứ điều gì. Tôi nói cho anh biết, Đàm Tùng Vận trong sáng như tia nắng ban mai, giản dị như giếng nước trong vườn nhà, và trong sáng đến mức khiến người ta phải đau lòng. Cô ấy không phải kiểu người dễ bị cuốn vào những lời đàm tiếu không cần thiết. Kỹ năng diễn xuất của cô ấy rất ấn tượng, tác phẩm của cô ấy được khen ngợi và cô ấy tỉnh táo và biết mình muốn làm gì. Liệu cô ấy có thể không còn độc thân không? Chắc chắn rồi, cô ấy chỉ đơn giản là sống đúng với chính mình, kiên định bước đi trên con đường riêng. Những lời đồn đại xung quanh cô ấy thực sự đáng lo ngại. Tôi xin nhắc lại 3 lần, Đàm Tùng Vận vẫn độc thân và hoàn toàn không liên quan gì đến những lời đồn đại này. Về phần Hứa Khải, khí chất của anh ấy thật chói lọi và anh ấy thực sự là một chàng trai đẹp trai, nhưng đừng chỉ nhìn bề ngoài mà đánh giá, ngay cả những người có ngoại hình ấn tượng cũng không có được sự nghiệp suôn sẻ trong giới giải trí. Hứa Khải xuất thân từ một gia đình bình dân, không có nền tảng chính quy, không giống như những diễn viên được đào tạo bài bản từ nhỏ. Hiểu biết sâu sắc của anh về sự phức tạp của ngành giải trí có thể còn hời hợt. Anh đẹp trai, và người hâm mộ gọi anh là chồng từ Vô Khải. Ai mà không bị cuốn theo lòng tự tôn của chính mình chứ? Nhưng điều đó có ích gì chứ? Anh là một chàng trai tốt bụng, không có mưu mô hay thủ đoạn mờ ám nào. Cùng lắm thì anh chỉ hơi bị cuốn theo một chút. Ngành giải trí vô cùng phức tạp, nếu muốn có một mối quan hệ, chẳng có gì sai cả. Nhưng ai cũng biết những khoảnh khắc thân mật trong quá trình quay phim rất dễ bị phóng đại. Việc quay phim và quan hệ ngoài đời thực là hai chuyện hoàn toàn khác nhau, ai cũng ngầm hiểu. Hứa Khải muốn có một mối quan hệ, và nói thẳng ra anh đang tìm kiếm một người có thể sát cánh bên mình qua mọi thăng trầm, tốt nhất là có địa vị xã hội để tránh một cuộc chia tay hỗn loạn. Suy cho cùng, ai cũng sợ những bi kịch dai dẳng sau khi chia tay, ai muốn điều đó chứ? Khi mọi người đã đi rồi, trà sẽ nguội, sống một cuộc sống mới là cách sống tốt nhất. Hơn nữa, lý do thực sự cho tất cả những tin tức về cuộc chia tay kéo dài 3 năm là gì? Nghe có vẻ vô cùng bất thường, chẳng phải cũng giống như những mối quan hệ bình thường sao? Chia tay trong hòa bình không phải là hiếm, nhưng việc đột nhiên nhắc lại những chuyện cũ sau 3 năm lại giống như một trò bịp bợm. Đừng vội kéo Song Vân vào chuyện này, cô ấy đang ở đó, âm thầm làm việc chăm chỉ, không cần phải bị kéo vào tình huống không đáng có này. Dù là Hứa Khải hay Đàm Tùng Vận, họ chỉ là những người chăm chỉ, khiêm tốn trong ngành giải trí. Anh ấy không có mưu đồ lớn lao gì. Đàm Tùng Vận của bạn trong sáng đến mức đau lòng. Đừng để cơn lốc dư luận bốc đồng làm bạn choáng váng vẻ ngoài phản ánh trái tim, và những lời đồn đại không bao giờ có thể che khuất sự xuất chúng thực sự của một người. Hứa Khải, có lẽ em bị ảnh hưởng bởi những mưu đồ của người khác, đã bước vào ngành với một trái tim trong sáng, tốt bụng. Vì vậy, vội chỉ trích, trước khi anh ấy gục ngã và đứng dậy, hãy cho anh ấy chút thời gian và không gian. Vụ việc của Hứa Khải lại leo thang, bạn gái cũ của anh ấy cáo buộc anh ấy ngoại tình, và Đàm Tùng Vận vô tình bị liên lụy, khiến Vu Chính cảm thấy bồn chồn. Một diễn biến gây sốc gần đây đã xuất hiện trong ngành giải trí, với mối quan hệ gây tranh cãi giữa Hứa Khải và Từ Lệ Sa một lần nữa trở thành tâm điểm chú ý. Bất ngờ hơn, vụ việc còn liên lụy đến Đàm Tùng Vận, khiến tình hình càng thêm phức tạp. Vụ việc bắt đầu vào ngày 22 tháng 8, khi nữ diễn viên Từ Lệ Sa bất ngờ tiết lộ. Trong bài đăng trên mạng xã hội, cô khẳng định rằng cô và Hứa Khải đã có mối quan hệ trước năm 2022 và việc họ chia tay là do anh ấy không chung thủy. Tin tức này ngay lập tức thu hút sự chú ý rộng rãi. Hứa Khải và người đại diện của anh, Vu Chính, đã nhanh chóng phản hồi cáo buộc. Vu Chính tuyên bố trong một tuyên bố rằng Hứa Khải vẫn độc thân và nhấn mạnh rằng mối quan hệ của Từ Lệ Sa với Hứa Khải chỉ giới hạn trong một cuộc gặp gỡ ngắn ngủi vào năm 2021 khi hợp tác trong một bộ phim truyền hình, và không có thêm bất kỳ tương tác nào kể từ đó.
Đại diện của Hứa Khải cũng đã làm rõ thông qua các kênh chính thức khẳng định những cáo buộc của Từ Lệ Sa hoàn toàn sai sự thật và đã nộp báo cáo lên cảnh sát. Tuy nhiên, tình hình vẫn chưa lắng xuống, Từ Lệ Sa không chỉ đăng ảnh chụp chung với Hứa Khải mà còn tiết lộ nhật ký trò chuyện giữa hai người, khiến mọi chuyện càng thêm rối ren. Cư dân mạng cũng phát hiện ra rằng vụ việc ngoại tình bị cáo buộc xảy ra vào năm 2022 và ngoài Đàm Tùng Vận, không có nữ diễn viên nào khác từng làm việc với Hứa Khải trong năm đó có vẻ trùng khớp với khung thời gian này. Tiết lộ này đã làm dấy lên những đồn đoán trên mạng về việc liệu Đàm Tùng Vận có liên quan hay không. Mâu thuẫn giữa Từ Lệ Sa và Hứa Khải nhanh chóng trở thành tâm điểm chú ý, và việc đột ngột nhắc đến Đàm Tùng Vận càng khiến tình hình thêm phức tạp. Mọi người bắt đầu tranh luận liệu đây có phải là mâu thuẫn cá nhân giữa Hứa Khải và Từ Lệ Sa hay còn lý do sâu xa nào khác. Xung đột tình cảm trong giới giải trí dường như không bao giờ chấm dứt mà ngược lại còn ngày càng leo thang. Điều đáng chú ý nhất chính là sự tương tác giữa Từ Lệ Sa và Vu Chính. Hai người dường như đang giằng co qua lại, ai cũng không chịu nhường ai. Mỗi khi Từ Lệ Sa tiết lộ thông tin mới, Vu Chính lại lập tức lên tiếng. Cuộc đối đầu này tưởng chừng chỉ là vấn đề thời gian nhưng lại khiến cư dân mạng háo hức theo dõi bộ phim thích thú. Trong giới giải trí, các mối quan hệ thường có vẻ vô cùng phức tạp và dễ dàng. Nhiều diễn viên có thể yêu nhau trong quá trình quay phim nhưng rồi mối quan hệ lại tan vỡ sau khi phim đóng máy. Hiếm có cuộc hôn nhân nào của người nổi tiếng kéo dài nhiều năm, trong khi đại đa số lại kết thúc bằng một mối tình chóng vánh. Do đó, quyết định vạch trần Hứa Khải của Từ Lệ Sa vào lúc này dường như mang một ý nghĩa sâu xa hơn. Với bộ phim mới của Hứa Khải đang được phát sóng, việc công khai mối quan hệ của anh chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến hình ảnh của anh trước công chúng, thậm chí có khả năng ảnh hưởng đến cả đối tác và nhà đầu tư của anh. Trong trường hợp này, hành động của Từ Lệ Sa dường như là một đòn tấn công vào sự nghiệp của Hứa Khải. Suy cho cùng, là một trong số ít diễn viên trong ngành giải trí sở hữu cả kỹ năng diễn xuất lẫn ngoại hình, mỗi tác phẩm gần đây của Hứa Khải đều thu hút sự chú ý đáng kể. Nếu anh phải đối mặt với dư luận tiêu cực vì vấn đề cá nhân, chắc chắn các nhà đầu tư của anh sẽ bị ảnh hưởng nặng nề nhất. Điều này khiến tình hình càng thêm phức tạp. Giờ đây, khi tình hình ngày càng căng thẳng và phản ứng của cả hai bên ngày càng leo thang, Từ Lệ Sa dường như có những bằng chứng thuyết phục với những bức ảnh và nhật ký trò chuyện của cô ấy dường như đặc biệt thuyết phục. Tuy nhiên, sự thật cuối cùng trong cuộc chiến dư luận này vẫn chưa được làm sáng tỏ. Bất kể kết quả cuối cùng ra sao, cuộc tranh cãi đã khiến cả hai bên gặp rắc rối đáng kể. Tuy nhiên, Đàm Tùng Vận dường như là người vô tội nhất. Cô ấy chưa bao giờ chủ động can thiệp vào vụ việc, vậy mà cô ấy lại bất ngờ bị lôi vào tầm ngắm. Với sự nghiệp vốn dĩ kín tiếng của mình, làm sao cô ấy có thể ngờ rằng chỉ một tác phẩm lại dẫn đến tình huống đáng xấu hổ như vậy. Đối với cô ấy, đây thực sự là một thảm họa tàn khốc, vô cớ. Những gì ban đầu được cho là chỉ là chuyện phiếm tình cảm của người nổi tiếng đã trở nên phức tạp hơn rất nhiều. Bạn gái cũ Từ Lệ Sa đang gây xôn xao dư luận, liên tục đăng tải những đoạn chat và ảnh nhạy cảm, tiết lộ hết tiết lộ này đến tiết lộ khác. Giờ đây, ngay cả nữ diễn viên trẻ Đàm Tùng Vân cũng bị lôi vào chuyện này. Liệu chuyện chị dâu cũ này sắp trở thành vấn đề lớn? Từ Lệ Sa chắc chắn phải chịu trách nhiệm cho sự náo động lớn lần này. Bạn gái cũ này dường như đã chuẩn bị rất kỹ lưỡng, cố gắng hết sức để cung cấp cho mọi người một bản tường trình chi tiết và đầy đủ. Hàng loạt bằng chứng buộc tội mà cô ta đưa ra cho thấy rõ ràng mối quan hệ giữa cô ta và người đàn ông kia không chỉ đơn thuần là một mối quan hệ, thậm chí còn ám chỉ rằng có thể có bên thứ ba can thiệp, dẫn đến việc họ chia tay. Cô ta đã chia sẻ nhật ký chat và ảnh chụp màn hình các giao dịch chuyển tiền, đặc biệt là một đoạn cho thấy người đàn ông đó gửi cho cô ta 5.200 nhân dân tệ. Ai cũng biết con số này có ý nghĩa thế nào với một cặp đôi. Mặc dù sau đó cô ấy đã trả lại tiền, nhưng sự tồn tại của tài khoản này cho thấy mối quan hệ giữa hai người đã vượt quá mức bình thường, chưa kể đến những cuộc trò chuyện riêng tư. Nhìn xem, số tiền chuyển khoản giữa bạn bè khá lớn, và số tiền cũng khá lớn. Điều này thực sự bất thường. Ngoài việc chuyển tiền, còn có những lời nói ngọt ngào và những cử chỉ âu yếm, thật sự ấm lòng. Cô ấy thực sự muốn ăn đồ ăn bạn trai nấu, và anh ấy thậm chí còn nói anh sẽ làm cho em khi anh nấu xong. Cuộc trò chuyện thậm chí còn đề cập đến thông báo chính thức. Sự ngọt ngào toát ra từ những lời này nghe không giống kiểu bạn bè bình thường mà Vu Chính tự nhận, những người đã không liên lạc trong một thời gian dài. Nếu thực sự chỉ là một cuộc gặp gỡ ngắn ngủi, làm sao người ta có thể tưởng tượng mối quan hệ của họ lại khá sâu sắc. Cô ấy không ngần ngại khoe khoang tài năng của mình, đăng tải một vài bức ảnh thân mật, bao gồm ảnh đại diện của Từ Khải và khoảnh khắc họ nắm tay nhau, những ngón tay đan vào nhau.
Điều gây sốc nhất là đoạn video nắm tay giờ đây đã làm lung lay những ai muốn gọi nó là ảnh ghép Photoshop hay giả mạo. Suy cho cùng, video chuyển động đáng tin cậy hơn và khó làm giả hơn ảnh tính. Những hình ảnh và video ngắn này trực tiếp tiết lộ những tương tác thân mật giữa hai người. Nếu bằng chứng này là sự thật, lời khẳng định độc thân của người đàn ông có thể cần phải được xem xét lại. Ngoài ra, người phụ nữ còn tiết lộ một cuộc trò chuyện WeChat giữa Từ Khải và một người bạn, trong đó anh ta thực sự gọi cô là góa phụ đen. Nghe có vẻ không hay ho, nhưng nếu họ chỉ là bạn bè hoặc không biết rõ về nhau, ai lại dùng từ ngữ xúc phạm như vậy? Điều này có thể cho thấy giữa họ thực sự có một mối quan hệ lãng mạn, và một mối quan hệ như vậy có thể khá khó giải quyết. Để trấn an mọi người, cô thậm chí còn sắp xếp rõ ràng dòng thời gian mối quan hệ của mình, ghi chép chi tiết từng chi tiết. Họ gặp nhau trong một phòng riêng tại Hoa New Entertainment vào năm 2021 và ngày hôm sau họ được mời đến nhà anh ta để chơi. Họ đã gặp nhau nhiều lần sau đó để thảo luận về mối quan hệ, xác nhận mối quan hệ, mặc dù họ cũng có những lần chia tay. Các chi tiết được viết khá tốt và sống động. Cô ấy cũng nói rõ rằng cuộc chia tay xảy ra vào cuối năm 2022, chủ yếu là do Từ Khải và Triệu Khánh cùng nhau nhận phòng khách sạn. Bên cạnh tính chất khá bùng nổ của việc này, cô ấy cũng tiết lộ rằng người đàn ông này đã phải lòng một nữ diễn viên trong bộ phim khi đang quay phim. Điều này đã khiến cư dân mạng phấn khích, họ bắt đầu tìm hiểu lịch trình của anh ấy vào thời điểm đó. Sau đó, có thông tin tiết lộ rằng anh ấy thực sự đang bận quay một bộ phim lớn có tên You Are More Beautiful Than the Starlight. Sau đó, cũng có thông tin tiết lộ rằng bạn diễn của anh ấy là Đàm Tùng Vân được yêu mến, mặc dù thông tin rò rỉ không đề cập trực tiếp đến điều này. Cùng với những mô tả về những người bạn gái tin đồn trước đây của anh ấy, nhiều người cảm thấy Đàm Tùng Vân phù hợp với tiêu chuẩn này. Điều này đã khiến nhiều người hâm mộ tin đồn hoàn toàn hoang mang, và họ bắt đầu suy đoán liệu có điều gì đó đang xảy ra giữa hai người hay không. Tất nhiên, vẫn chưa có xác nhận chính thức từ cả hai bên, nhưng đây chỉ là suy đoán hoang đường của cư dân mạng. Khi nói đến chuyện trong ngành này, họ thường vô tình kéo cả một đám người vào cuộc, đúng như câu nói, vòng tròn của bạn thật phức tạp. Đối mặt với hàng loạt đòn tấn công từ bạn gái cũ, Từ Khải và công ty đứng sau anh, Hoa New Film and Television, cảm thấy vô cùng bất an và lo lắng. Ban đầu, hãng phim và Vu Chính đã trình thư của luật sư và đưa ra tuyên bố rằng họ đã nộp đơn trình báo cảnh sát, có lẽ với hy vọng đe dọa đối phương lùi bước và dập tắt vụ việc. Sau đó, Vu Chính đã đích thân vào cuộc để dập lửa, nhưng thay vì dập tắt nó, anh ta lại tự đẩy mình vào tình trạng ô nhục. Ban đầu, anh ta tự tin khẳng định Từ Khải vẫn độc thân, rằng ảnh chụp màn hình cuộc trò chuyện trong vụ rò rỉ là bịa đặt và hai người đã không liên lạc trong một thời gian dài. Kiểu phản ứng 3 lần phủ nhận này thực ra khá phổ biến, nhưng nó đã nhanh chóng bị bằng chứng rõ ràng sau này đập tan. Anh ta không tin điều đó, đặc biệt là khi nhắc đến tin đồn về Từ Khải và Triệu Khánh. Khi anh ta nói, tôi nhờ Triệu Khánh hướng dẫn Từ Khải, lời thoại của anh ấy khiến cả mạng xã hội cười ồ lên. Anh ta đang tự đặt mình vào thế khó, làm sao việc hướng dẫn lại có thể thân mật đến vậy? Chẳng trách có người cho rằng đây là hành vi coi thường người ngoài cuộc, giống như cố gắng che giấu điều gì đó bằng cách giả vờ rằng tất cả mọi người trên mạng đều ngu ngốc. Những người hiểu rõ tình hình sẽ thấy ngay rằng lời khẳng định này không đáng tin cậy và sẽ chỉ khiến anh ta gặp rắc rối. Cư dân mạng phàn nàn rằng bộ phận quan hệ công chúng ngày càng mất tổ chức, tự làm mình xấu hổ và hạ thấp trí thông minh của mọi người, biến sự phấn khích thành trò hề cho Vu Chính. Từ Lệ Sa cũng không chịu nhượng bộ, thay vào đó lại lao vào tranh cãi qua lại, biến tình hình thành trò hề. Vu Chính nổi giận, giọng nói lúc lên lúc xuống, và sau đó trong buổi phát trực tiếp, cảm xúc của anh ta ngày càng nóng lên, lời nói đầy mâu thuẫn. Có lúc anh ta tuyên bố chưa từng nghe nói đến Từ Lệ Sa và chưa từng làm việc với nữ nghệ sĩ này. Rồi anh ta lại tuyên bố đã kiện người phụ nữ kia về vụ việc. Với những mâu thuẫn này, làm sao ai có thể tin anh ta được? Thành thật mà nói, chiến dịch PR của anh ta đã thất bại hoàn toàn. Anh ta dường như cố tình kiểm soát dư luận bằng sự quyết đoán và ý tưởng của riêng mình. Anh ta quên mất rằng cư dân mạng rất tinh ý, và việc chỉ đơn giản là chống đối và phủ nhận mọi thứ sẽ chỉ khiến tình hình trở nên tồi tệ hơn. Ban đầu, mọi người chỉ tập trung vào chuyện tình cảm của người nổi tiếng, nhưng giờ đây nó lại trở thành cách để họ tự chuốc lấy rắc rối và rơi vào bẫy. Nhìn lại tính chân thực của những mối quan hệ này, nó không chỉ nói về tính cách nhỏ nhen của người nổi tiếng, nó còn phơi bày sự mong manh trong tính cách của họ. Hãy nhớ lại vai diễn trước đây của Từ Khải trong bộ phim Tình cảm đô thị, câu chuyện hạnh phúc. Hôm đó anh vào vai Diêu Chí Minh. Bối cảnh của nhân vật này khá thú vị. Anh ta là một kẻ cực kỳ khôn ngoan,
ích kỷ, nhưng sâu thẳm bên trong anh ta lại khao khát sự ấm áp. Điều này luôn mang lại cảm giác khá mâu thuẫn. Chính anh ta đã từng chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn rằng, có lẽ vì tuổi tác anh ta khá hứng thú với loại vai diễn này và thấy nó hấp dẫn hơn. Mặc dù có một số khuyết điểm, nhưng chúng không thể làm lu mờ những điểm mạnh. Càng tìm hiểu về anh ta, tôi càng thấy nhân vật này khá tốt. Điều này khá rắc rối, những khuyết điểm ngoài đời thực của anh ta đã bị phơi bày một cách quá mức, phá vỡ hoàn toàn hình ảnh thực sự của anh ta. Thật nực cười, chuyện này vẫn chưa kết thúc, và không ai có thể đoán trước được những tiết lộ gây sốc nào mà người chị dâu cũ sẽ tiết lộ. Mặc dù tình hình rõ ràng cho thấy tình hình của người đàn ông đang căng thẳng, nhưng anh ta có thể không phải là người chịu đựng nhiều nhất. Chính các đồng nghiệp của anh ta mới là người bị ảnh hưởng nhiều nhất, vì anh ta hiện đang quay một bộ phim cổ trang đang phát sóng. Với tin tức này được đưa ra vào thời điểm quan trọng như vậy, làm sao mọi người vẫn có thể tập trung vào bộ phim? Nếu đạo đức cá nhân của một người nổi tiếng bị nghi ngờ, sự đắm chìm của khán giả vào nhân vật sẽ giảm sút, và thậm chí sự quan tâm của họ đối với toàn bộ bộ phim cũng sẽ giảm mạnh. Chắc chắn sẽ có nhiều người bị liên lụy, và có lẽ sẽ rất khó để người đó từ chức. Vì vậy, mặc dù lưu lượng truy cập là rất quan trọng, nhưng việc giữ vững sự chính trực là tối quan trọng để tránh bị loại. Ngay cả người nổi tiếng cũng không nên làm bậy, đặc biệt là trong thời đại Internet này, nơi không có gì có thể che giấu được. Hiện tại, nhiều bên đã bày tỏ ý định khởi kiện. Việc này có đúng hay không có lẽ sẽ phải chờ tòa án phán quyết. Tôi tự hỏi liệu Từ Khải đang thu thập bằng chứng hay Vu Chính vẫn đang lên kế hoạch dùng đến hình thức phát trực tiếp hoặc các biện pháp khác để cứu vãn danh tiếng của mình. Đừng quá lo lắng về chuyện của đội ngũ, sự thật cuối cùng sẽ được phơi bày. Tốt nhất là hãy giữ lý trí. Khi tình hình tiếp tục diễn biến, toàn bộ ngành giải trí đang phải đối mặt với sự soi mói ngày càng tăng của công chúng về đời tư của những người nổi tiếng. Tranh chấp giữa Hứa Khải và Từ Lệ Sa, cũng như sự can thiệp bất ngờ của Đàm Tùng Vận đã gợi lên sự suy ngẫm về tình trạng hỗn loạn hiện tại trong ngành giải trí. Trách nhiệm của một diễn viên nằm ở diễn xuất, chứ không phải gánh nặng cuộc sống cá nhân. Tôi hy vọng những ngôi sao này có thể tập trung hơn vào sự nghiệp của mình, thay vì để những lời đồn đại này trở thành rào cản cho sự thăng tiến của họ. Hiện tại, vụ việc vẫn đang tiếp diễn, và vẫn chưa rõ ai sẽ là người chiến thắng cuối cùng. Tôi hy vọng cuộc tranh cãi này sẽ sớm đi đến hồi kết, giải thoát công chúng khỏi những đồn đoán không hồi kết. Có lẽ điều đau lòng nhất đối với người hâm mộ là chứng kiến thần tượng yêu quý của mình bị cuốn vào tình cảnh khó khăn như vậy, trở thành một phần của bức tranh hỗn loạn của ngành giải trí. Hãy nhớ rằng, ngành giải trí là một nơi tăm tối và u ám, và không dễ dàng cho bất kỳ ai. Hứa Khải có thể đã rơi vào tình huống khó khăn này với một trái tim nhân hậu, nhưng vấp ngã không phải là thất bại. Sức mạnh thực sự nằm ở việc đứng dậy từ đống tro tàn. Chỉ cần anh ấy có thể học hỏi từ kinh nghiệm cay đắng của mình, đó chẳng phải là một hình thức trưởng thành sao? Tôi xin nhắc lại Đàm Tùng Vận là cô gái trong sáng và ngây thơ ấy. Xin đừng liên tục nói về cô ấy, đừng biến cô ấy thành nhân vật chính trong câu chuyện của bạn. Cô ấy xứng đáng được tôn trọng và bảo vệ, dù sau này có bao nhiêu phấn khích, Song Vân vẫn sẽ là Song Nguyệt trong sáng và ngây thơ. Thế giới của cô ấy không có bụi bặm và hỗn loạn, chỉ có một bầu trời trong xanh. Đây là hiện thực, nhưng đừng quên rằng, hiện thực cũng có lòng tốt và sự kiên trì. Mong mọi người hãy nhìn nhận nó một cách cởi mở, đừng để bị che mắt bởi những lời đồn đại.